Hôm nay chúng ta sẽ mở toàn bộ tủ hồ sơ drama Boy Love. Câu chuyện đầu tiên phải bắt đầu với Om Nanon, một trong những cặp đôi Boy Love từng có sức ảnh hưởng lớn nhất của GMMTV. Om Pawat và Nanon Korapat đóng chung trong Bad Buddy năm 2021. Bộ phim thành công nhờ diễn xuất tự nhiên, nhịp kể tốt và chemistry khiến hàng triệu khán giả tin rằng Pat và Pran có thể cãi nhau từ sân thượng xuống tận phòng khách mà vẫn đáng yêu. Sao Bad Buddy Om Nanon không chỉ là hai diễn viên từng đóng chung, họ trở thành một thương hiệu, có fan meeting sân khấu quảng cáo sản phẩm và một fandom hoạt động như cơ quan khí tượng. Chỉ cần hai người không đứng cạnh nhau trong một sự kiện cộng đồng đã có thể dự báo bão cấp 12. Từ năm 2023, Om và Nanon dần tập trung vào các dự án cá nhân. Những lần xuất hiện chung ít đi. Fandom bắt đầu phân tích mọi thứ từ lịch trình bài đăng, vị trí đứng đến tốc độ bấm thích trên mạng xã hội. Một số người hy vọng họ chỉ tạm nghỉ. Một số người tin rằng phía sau có xung đột, nhưng trong thời gian dài không có thông tin chính thức giải thích mọi suy đoán của cộng đồng. Đến ngày 31 tháng 7 năm 2024, GMMTV ra thông báo xác nhận Om và Nanon đã quyết định chấm dứt việc làm việc như một cặp đôi. Công ty nói cả hai đã đi theo con đường riêng một thời gian và cùng thống nhất công bố chính thức. Thông báo cảm ơn fan, đồng thời mong khán giả tiếp tục ủng hộ từng người. Nội dung chỉ vài đoạn, nhưng tác động giống như ai đó gõ dòng The End lên màn hình của cả một thời kỳ. Nhiều fan buồn vì Om Nanon không chỉ gắn với một bộ phim, họ gắn với ký ức bạn bè quen qua fandom, vé sự kiện album, ảnh và một giai đoạn cảm xúc rất thật. Vấn đề xuất hiện khi nỗi buồn biến thành quyền sở hữu. Một số fan không chấp nhận bạn diễn mới, một số tấn công người không liên quan, có người hành xử như thể hợp đồng couple là giấy đăng ký kết hôn do fandom đứng tên làm chủ hộ. Nhưng diễn viên không ký cam kết phải đóng với một người, đến khi điện thoại của khán giả hết bộ nhớ. Nhưng Om Nanon chưa phải trường hợp duy nhất khiến GMMTV phải đăng thông báo. Cùng năm 2024, Perth Chimon cũng đi đến điểm kết thúc vì một nguyên nhân hoàn toàn khác, và đây là phần cần được nhìn bằng sự tử tế hơn là tinh thần sun drama. Perth Tanapon và Chimon Wachirawit từng đóng cặp trong Dangerous Romance. Sau đó họ được lên kế hoạch tiếp tục trong Perfect 10 Liners. Tuy nhiên, Chimon phải tạm dừng hoạt động vì sức khỏe tinh thần. Tháng 6 năm 2024, anh công khai rằng mình đang điều trị trầm cảm và cần tiếp tục phục hồi theo hướng dẫn của bác sĩ. Chimon rút khỏi Perfect 10 Liners. GMMTV sau đó thông báo Perth và Chimon sẽ ngừng làm việc như một cặp để mỗi người tập trung vào hướng đi riêng. Santa Pongsapak được đưa vào thay Chimon trong dự án và trở thành bạn diễn của Perth. Với một bộ phận fandom, sự thay đổi diễn ra quá nhanh. Hôm trước, poster còn là Perth Chimon. Hôm sau, hệ thống đã bắt đầu giới thiệu Perth Santa. Cảm giác giống như bạn đang xem một bộ phim đứng dậy đi lấy nước, quay lại thì nhân vật chính có gương mặt khác và mọi người trong phim cư xử. Một số fan ủng hộ Santa, một số vẫn chờ Chimon, một số biến hai lựa chọn thành cuộc chiến, như thể muốn bảo vệ người cũ thì phải ghét người mới. Nhưng đây không phải trận đấu loại trực tiếp. Santa không tạo ra tình trạng sức khỏe của Chimon. Perth cũng không thể đóng băng sự nghiệp vô thời hạn. Chimon càng không cần chứng minh lòng trung thành với couple bằng cách quay lại trước khi sẵn sàng. Điều đáng nói nhất trong câu chuyện này không phải ai thay ai. Đó là ranh giới giữa mong muốn của fandom và sức khỏe của nghệ sĩ. Khi một diễn viên nói cần điều trị, câu trả lời phù hợp không phải là soi xem anh ấy có đủ vui trong một bức ảnh mới hay không. Người đang hồi phục không cần nộp báo cáo cảm xúc hàng tuần cho Internet. Tiếp theo là Om Lang. Sau khi Om Nanon chính thức khép lại, Om Pawat đóng cùng Lang Thanaphong trong Kidnap. Cặp đôi mới được quảng bá có fandom và được công bố trong các dự án tiếp theo. Nhiều người nghĩ đây sẽ là chương dài hạn mới của Om trong hệ thống Fixed Pair. Nhưng ngày 15 tháng 3 năm 2025, GMMTV thông báo Om và Lang đồng thuận kết thúc công việc như một cặp. Công ty dùng ngôn ngữ quen thuộc, thấu hiểu, tôn trọng, cân nhắc con đường nghề nghiệp và mục tiêu tương lai của mỗi người. Ngày hôm sau, việc thay đổi diễn viên trong hai dự án Only Friends Dream On và Moo Tell Love cũng được công bố. Om và Lang không tiếp tục các vai đã giới thiệu trước đó, nhưng diễn viên khác được đưa vào thay thế. Đây là lúc fandom bước vào chế độ tính toán thời gian. Om Nanon được công bố kết thúc chính thức vào tháng 7 năm 2024.
Homeland kết thúc vào tháng 3 năm 2025. Chưa đầy một năm cùng một diễn viên xuất hiện trong hai thông báo chia tách couple. Internet lập tức biến lịch sử nghề nghiệp thành một chiếc bảng đỏ đầy dây nối như phim trinh thám. Có người đổ lỗi cho Om, có người đổ lỗi cho Lan, có người đổ lỗi cho công ty, có người tin mình hiểu nội tình vì đã xem một fan cam quay từ hàng ghế thứ 17. Nhưng thông tin chính thức chỉ xác nhận quyết định nghề nghiệp chung, không có căn cứ công khai đủ mạnh để biến một người thành phản diện. Ngành Boy Love thường xây thương hiệu bằng sự liên tục. Một cặp xuất hiện trong nhiều series fan con và quảng cáo sẽ tạo cảm giác ổn định. Nhưng ổn định không có nghĩa vĩnh viễn. Hợp đồng có thời hạn, mục tiêu nghề nghiệp thay đổi. Có người muốn âm nhạc, có người muốn phim, chính kịch. Có người không muốn cả sự nghiệp bị đóng khung trong một tên ghép. Min Ping là ví dụ rõ hơn về mối liên hệ giữa couple và công ty quản lý. Min Nichakun và Ping Kritanun được yêu thích sau Ai Long Nhai và các hoạt động chung. Họ có fandom sự kiện và hình ảnh couple được phát triển dưới Em Choice. Tháng 4 năm 2025, Em Choice thông báo Ping sẽ kết thúc vai trò nghệ sĩ dưới công ty vào ngày 30 tháng 4. Theo thông báo, Ping đã bày tỏ mong muốn tìm cơ hội mới từ ngày 3 tháng 4 năm 2024. Sau quá trình trao đổi, hai bên đạt thỏa thuận. Các công việc còn lại được hoàn thành và hoạt động chung với Min cũng kết thúc vào cùng thời điểm. Điểm đáng chú ý là quyết định không được đưa ra trong một đêm. Ping đã thông báo mong muốn rời đi trước đó hơn một năm, nhưng fan chỉ thấy kết quả khi văn bản xuất hiện. Đây là lý do nhiều thông báo khiến cộng đồng cảm thấy đột ngột, dù phía sau có thể là hàng tháng thương lượng lịch trình và xử lý nghĩa vụ hợp đồng. Min và Ping thể hiện sự tôn trọng với nhau. Công ty cũng nói các bên đã trao đổi trong sự thấu hiểu. Thế nhưng Internet vẫn hỏi, có mâu thuẫn không? Ai muốn rời trước? Hình xăm liên quan fandom có còn ý nghĩa không? Người ta muốn một nút thắt bí mật, trong khi đôi lúc câu trả lời chỉ là một người muốn bước sang môi trường mới. Một couple trong ngành BL có thể gắn với công ty giống một sản phẩm gắn với nhà sản xuất. Khi một người rời hệ thống hoạt động, đôi thường khó tiếp tục như cũ. Không phải vì hai diễn viên lập tức trở thành kẻ thù. Đơn giản là lịch trình quyền thương mại, hợp đồng quảng cáo và chiến lược của hai bên không còn nằm trong cùng một chiếc bảng Excel. Đến ngày 3 tháng 3 năm 2026, fandom Boy Love lại nhận thêm một thông báo lớn. GMMTV xác nhận Winnie Tanawin và Satang Kittyfop kết thúc công việc như một cặp. Quyết định được mô tả là dựa trên sự thấu hiểu, tôn trọng và mục tiêu tương lai riêng. Winnie Satang được chú ý từ My School President, sau đó tiếp tục xuất hiện trong We Are và That Summer. Họ có một hành trình đủ dài để khán giả hình thành cộng đồng thói quen và kỳ vọng. Vì vậy, câu kết thúc công việc cặp đôi lại kích hoạt đúng chu trình quen thuộc. Đầu tiên là sốc, tiếp theo là phủ nhận. Sau đó fandom đào lại tất cả clip 6 tháng gần nhất. Một người nói, Satan cười ít hơn. Người khác nói, Winnie đứng xa hơn 7 cm. Nhóm thứ ba lập tài khoản mới chỉ để thông báo rằng họ đã ngừng ship, rồi 2 ngày sau vẫn xem lại fancam cũ lúc 3 giờ sáng. Mẫu thông báo giúp hạn chế suy diễn từ phía công ty, nhưng không thể kiểm soát cách fandom tiếp nhận. Khi cảm xúc đã được đầu tư trong nhiều năm, một đoạn văn hành chính không thể lập tức giải quyết mất mát. Tuy nhiên, buồn không đồng nghĩa có quyền tấn công nghệ sĩ bạn diễn mới, hoặc người hâm mộ có quan điểm khác. Và rồi đến vụ việc mới nhất xảy ra chỉ vài ngày trước thời điểm video này được viết. Ngày 17 tháng 7 năm 2026, GMMTV chấm dứt hợp đồng với nam diễn viên trẻ Justin Angus Moore, có hiệu lực ngay lập tức. Tranh cãi bắt đầu khi các nội dung cũ mà Justin từng đăng lại trên TikTok bị phát hiện. Theo thông tin được công bố, các nội dung bị chỉ trích liên quan đến bạo lực và thái độ kỳ thị người đồng tính. Justin đăng lời xin lỗi, thừa nhận hành động thiếu suy nghĩ, nói mình không ủng hộ bạo lực và tôn trọng sự đa dạng giới. GMMTV sau đó phát thông báo rằng công ty không ủng hộ hành vi hoặc nội dung cổ suý bạo lực, kỳ thị người đồng tính, phân biệt đối xử hoặc ngôn từ thù ghét dưới bất kỳ hình thức nào. Sau khi xem xét, công ty quyết định chấm dứt hợp đồng diễn xuất với Justin ngay lập tức. Đây không phải drama couple tan rã, nhưng nó liên quan trực tiếp đến hệ sinh thái Boy Love. Một công ty sản xuất nội dung LGBTQ+, không thể chỉ bán câu chuyện về sự chấp nhận trên màn ảnh, rồi bỏ qua tranh cãi liên quan đến kỳ thị ở hậu trường. Khán giả có quyền đặt câu hỏi về giá trị mà thương hiệu tuyên bố theo đuổi. Tuy nhiên vì Justin còn rất trẻ,
phản ứng phù hợp vẫn cần giới hạn. Phê bình hành vi là cần thiết. Đe dọa xúc phạm hoặc biến một thiếu niên thành mục tiêu săn đuổi tập thể không giúp xã hội tiến bộ hơn. Trách nhiệm không đồng nghĩa hủy bỏ nhân tính. Nhìn toàn bộ các trường hợp drama boy love, không chỉ là hai nam diễn viên bất hòa, phần lớn câu chuyện lớn nhất đến từ cấu trúc của ngành. Công ty xây couple fandom đầu tư cảm xúc dự án, thay đổi nghệ sĩ đổi mục tiêu, và mọi người cố hiểu một quyết định nghề nghiệp bằng ngôn ngữ của tình yêu. Omnanon cho thấy một couple quá lớn có thể tồn tại trong trí nhớ fandom lâu hơn hợp tác thực tế. Perth Chimon cho thấy sức khỏe phải đứng trước kỳ vọng ship. Omlang cho thấy một cặp mới không chắc trở thành kế hoạch dài hạn. Minping cho thấy việc rời công ty có thể kết thúc cả hệ thống hoạt động đôi. Winnie Sathang cho thấy không couple nào được bảo hành vĩnh viễn. Justin cho thấy hình ảnh nghệ sĩ còn phụ thuộc vào giá trị và hành vi ngoài phim. Điểm chung là fandom thường nhìn thấy hai người đứng trước máy quay, nhưng phía sau có hợp đồng nhà tài trợ lịch, sản xuất luật sư quản lý quyền hình ảnh và hàng trăm người làm việc. Chiếc thuyền được fan nhìn thấy ở mặt nước. Phía dưới là cả một động cơ công nghiệp đang chạy bằng tiền thời gian và chiến lược. Ship không có gì sai. Vui vì chemistry cũng không sai. Mua vé xem phim và lưu ảnh đều là cách ủng hộ. Vấn đề bắt đầu khi fandom xem bạn diễn là tài sản cố định, xem người mới là kẻ xâm nhập và xem đời tư của nghệ sĩ như phần thưởng phải được cung cấp sau khi mua đủ merchandise. Một diễn viên có thể trân trọng bạn diễn cũ mà vẫn muốn đi tiếp. Một couple có thể kết thúc mà không cần phản diện. Một dự án thay người có thể buồn, nhưng không phải sự phản bội. Và một thông báo nói, con đường riêng đôi khi thật sự chỉ có nghĩa là con đường riêng, không phải mật mã yêu cầu Internet giải trong 30 tập. Vì vậy, khi thông báo couple tiếp theo xuất hiện, hãy cho phép mình buồn. Nhưng trước khi mở ứng dụng chỉnh video để ghép nhạc tang lễ, hãy đọc kỹ văn bản, kiểm tra ngày tháng, phân biệt câu chính thức với suy đoán. Và đặc biệt, đừng biến một người thật thành nhân vật phản diện chỉ vì kịch bản trong đầu chúng ta cần cao trào. Đó là toàn cảnh drama Boy Love nổi bật từ năm 2024 đến tháng 7 năm 2026. Từ Omnanon, Perth, Chimon Omlang, Min, Ping Winnie Sathang đến vụ Justin, điều đáng sợ nhất không phải chiếc thuyền chìm. Điều đáng sợ nhất là fandom mang theo kính hiển vi máy đo khoảng cách và một bản án đã viết sẵn trước khi đọc thông báo. Nếu thấy bữa ăn nhẹ cho não hôm nay đủ nhiều drama nhưng vẫn giữ được huyết áp, hãy nhấn đăng ký kênh. Phần tiếp theo, chúng ta có thể mở hồ sơ những cuộc chiến fandom Boy Love nổi tiếng nhất, nơi một cái unfollow đôi khi được đối xử nghiêm trọng hơn báo cáo tài chính cuối năm.